chào tất cả mọi người, lại là Thảo cùng với những câu chuyện tâm linh mà Thảo muốn chia sẻ với mọi người đây. Mọi người đã bao giờ đi qua những cái đoạn đường vắng hoặc là những khu vực vùng nghĩa địa hoặc là những tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông mà mọi người vô tình bắt gặp cái trường hợp mà những cái hồn ma người ta xin quá gian đi nhờ xe bao giờ chưa? Sau đây sẽ là một cái câu chuyện về cái vấn đề đó. Cách đây cũng khoảng tầm vài năm, ở một cái tuyến đường cùng một cái khung giờ luôn, thì các bác tài xế lái xe đều bắt gặp cái cảnh tượng này. Và sau đây sẽ là một câu chuyện của một bác tài xế lái xe taxi mà ông này đã chứng kiến, đã trải qua cái sự việc này luôn nha. Câu chuyện này xảy ra vào một ngày mùa hè khá là nóng bức ở một cái đoạn đường khu công nghiệp Anata vào lúc 12 giờ trưa. Thì khi mà ông này chạy xe trên cái đoạn đường đó thì ông ấy có thấy một cô gái đang vẫy tay đi đón xe, thì ông ấy mới tấp xe vào cho con bé này lên xe. Sau khi cô bé này lên xe thì ông này mới hỏi là cháu muốn đi đâu. Con bé này mới nói là bác cho cháu đi Biên Hòa. Ông này mới nói ở đây là Biên Hòa rồi, còn đi đâu được nữa. Thì con bé này mới nói là bác cứ cho cháu đi đến trường Ngô Quyền. Thì khi mà trên cái đoạn đường lái xe đi đến Ngô Quyền á, thì cả hai người này cũng có nói chuyện với nhau, tuy nhiên cũng câu được câu bắt thôi. Và cái đoạn đường khi chở con bé này đi đến Ngô Quyền thì có đi ngang qua cái bệnh viện tâm thần Trung ương 2. Khi mà ông này chạy đến cái cổng bệnh viện này á, thì ông ấy nhìn qua bên kia đường, ông ấy mới thấy có một con bé nó y hệt như con bé nãy giờ mà mình đang chở, nó đang đứng ở bên kia đường để mà nó vẫy tay nó đón xe luôn á. Thì ông ấy mới nhìn lên cái gương ở trong xe, nhìn xuống phía sau á, thì bất giác ông ấy không hề thấy một người nào ngồi ở phía sau cả. Ông ấy mới thắng xe lại, ngoảnh đầu đi nhìn lại phía sau thì quả thật không có một ai ngồi ở ghế sau luôn mọi người. Nhưng điều làm cho ông ấy bất ngờ hơn nữa là khi mà ông ấy quay người lên trước thì ông ấy bỗng cảm thấy giật mình, bởi vì con bé này nó đang ngồi ngay bên cạnh ông ấy luôn á. Thì ông ấy mới hỏi con lên đây từ khi nào vậy? Thì con bé này nó mới nói con ngồi đây được không? Ông này mới nói cái dây an toàn này á, nó bị hư rồi, con xuống phía sau ngồi đi. Tại nếu lỡ đang chạy xe mà cảnh sát họ có kêu vào thì lại phiền phức nữa, cho nên nó mới mở cửa xe và đi xuống đằng sau. Thì ổng mới với tay để mà đóng cái cửa xe trước lại mọi người. Thì đột nhiên ổng nghe có một cái cảm giác nó lạnh sống lưng, và người ổng đột nhiên lạnh và đổ hết mồ hôi luôn. Thì ổng mới nghĩ quái lạ, giờ này đang là cái thời tiết mùa hè nóng bức, một cái nắng rất là gai gắt giữa trưa 12 giờ, thì làm gì mà khiến cho mình lạnh người đến mức độ như vậy ta. Tuy nhiên mặc dù cũng khá là lo lắng và cũng không có biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng ông ấy vẫn tiếp tục chở con bé này đi đến Ngô Quyền. Và khi mà đi đến cái trường Ngô Quyền này rồi á, thì con bé này mới kêu chú chở cháu lên thêm một đoạn nữa đi. Và khi mà ông ấy chở thêm khoảng vài trăm mét nữa thì đến cái bệnh viện đa khoa Đồng Nai nha, thì nó mới kêu ổng chú chở con vào trong đi. Thì ổng mới chở vào, đi đến cái cổng mà cấp cứu á, thì nó mới kêu chú chở con đi ra ngoài đi. Thì ổng mới chở quanh nó đi ra ngoài cổng. Khi mà đi ra ngoài cổng rồi, lúc này ổng đã hơi bực mình rồi, cho nên ổng mới nói là rốt cuộc bây giờ con muốn đi đâu? Sau nãy giờ con kêu chú chở vòng vòng hoài vậy. Thì nó mới nói bây giờ con muốn đi về Hóa An. Cái ổng mới tăng tốc xe để mà chở nhanh nó về Hóa An. Khi mà về đến cái khu vực Hóa An rồi thì ổng mới hỏi nó bây giờ đã đến Hóa An rồi, con muốn đi đâu và cụ thể nhà con ở chỗ nào để chú chở đến. Thì khi mà ông hỏi như vậy, ổng nghe trong xe im thinh thích, không một tiếng trả lời luôn mọi người. Thì ổng mới nhìn lên trên cái gương ở trên xe là một lần nữa. Thì lúc này ổng cũng không thấy một ai ngồi ở ghế sau luôn á. Thì ổng mới thắng xe lại, ngoảnh đầu nhìn lại phía sau thì quả thật không có một ai ngồi ở ghế sau lúc này cả hết nha. Tuy nhiên khi mà ổng nhìn về phía cái con hẻm đối diện á, thì ổng mới thấy có một con bé đang chạy vào trong đó, và cái hình dáng của nó y hệt như con bé lúc nãy giờ ông ấy đang chở vậy đó. Cho nên ông ấy mới xuống xe chạy để mà đuổi theo nó. Nhưng khi mà ổng chạy đi vào trong con hẻm đó, đi đến một cái căn nhà đang cử hành đám tang á, thì ông ấy không thấy con bé đó nữa. Và điều làm cho ông ấy cảm thấy bất ngờ hơn đó chính là cái di ảnh trong cái đám tang này là cái người con gái từ lúc nãy giờ ông ấy đang chở trên xe. Ông ấy bỗng lạnh người, cảm thấy lạnh hết người luôn mọi người. Và ông ấy mới đi vào để nói chuyện với gia đình đó, thì mới được biết con bé này cách đây khoảng tầm vài ngày thì nó bị tai nạn giao thông ở cái khu công nghiệp Amata Biên Hòa Đồng Nai. Sau đó thì xe cứu thương cũng có đến để đưa nó đến bệnh viện cấp cứu. Tuy nhiên trên đường đi thì nó đã chết rồi, và cả nhà này mới
đưa xác nó về để mà làm đám tang. Và cái đoạn đường từ cái khu công nghiệp Amata ở Biên Hòa nó đi về qua cái bệnh viện Tâm thần Trung ương 2, rồi đến trường Ngô Quyền, rồi đến cái bệnh viện Đa khoa Đồng Nai. Khi mà nó vào trong cấp cứu thì người ta cũng cố gắng, nhưng mà nó đã chết trước đó rồi, thì người nhà mới bảo lãnh xác nó đi về Hóa An. Thì y hệt cái đoạn đường mà từ lúc nãy giờ ông ấy chở nó không khác gì hết. Và điều làm cho mình cảm thấy đau lòng hơn đó chính là mình phải quá gian xe một ai đó để về dự đám tang của chính bản thân mình luôn. Bởi vì em thấy thường những cái hồn ma khi mà người ta bị tai nạn giao thông hoặc là người ta bị mất ở đâu thì thường người ta sẽ không thể nào mà tự về được. Thông thường người ta sẽ quá gian hoặc là sẽ có một cái thầy pháp, người ta sẽ cúng kiến và sẽ dẫn hồn đó đi về nhà. Thì trong trường hợp này nó cũng y hệt như vậy. Và vào những ngày tiếp theo thì cùng cái khoảng khung giờ đó luôn mọi người, thì cái bác tài xế khác cũng gặp cái trường hợp y hệt như vậy. Và cái tình trạng này nó kéo dài trong suốt khoảng một thời gian khá là dài luôn nha. Và ok, câu chuyện của Thảo đến đây cũng xin khép lại tại đây. Mọi người đã bao giờ gặp những cái hồn ma xin quá gian đi nhờ xe như thế này chưa ạ? Nếu có hãy comment ở phía bên dưới nha. Và nếu như mọi người xem video này mọi người cảm thấy yêu thích, nhớ nhấn like, chia sẻ, đặc biệt là nhấn cái chuông bên cạnh. Nếu như mọi người chưa đăng ký kênh để nhận được thông báo của Thảo ra video mới nhất nha. Và tất nhiên nếu như mọi người muốn Thảo chia sẻ câu chuyện của mình trên đây, mọi người có thể gửi vào Facebook hoặc là vào email với em. Và trước khi kết thúc video này thì Thảo xin kính chúc tất cả mọi người có một giấc ngủ thật ngon, một giấc mơ thật đẹp nè. Và bây giờ thì Thảo xin nói lời chào thân ái và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye. Nhưng chị nghe thấy có một cái âm thanh ở trong cái phòng á vọng ra đếm 1. chị ấy mới cảm thấy rợn tóc gái luôn. Chị ấy nghĩ ủa sao trong nhà này mình nhớ là chỉ có ba mẹ, chị Châu với lại bạn Châu của mình thôi, thì làm sao có thêm một người nào nữa mà cái giọng này dường như là giọng trẻ em á. Thì chị ấy mới chạy vào trong để mà xem thì không có thấy ai hết cả. Chị ấy mới đi ra ngoài ngồi và bóc thêm một cái bánh nữa ăn tiếp. Sau khi mà nhai mà nuốt xuống rồi thì lại nghe một cái âm thanh y hệt như lúc nãy. Đừng quên nhấn like video và hãy nhấn đăng ký kênh nếu như mọi người chưa đăng ký để đón xem những video mới nhất của Tâm Thảo nhé. Còn bây giờ xin nói lời chào thân ái và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin chào.